Đây, video phụ dùng con này nào. Con này là Dell 5450. Dell 5450. Niêm phong không. Rồi. Hình thức cho máy, ôi máy trên đây cũng hết được website rồi. Gói bao giờ nó cũng quay đít lên trên này, điều đấy quay đít xuống dưới là không chuẩn của nó, quay đít lên trên là ép xuống, nó dỡ này ra. Trong kia có cái sạc của nó, sạc này mới 100% sạc ô vang, sạc này mua trong nước còn khó này, đó lắm. Con này đi xì hàng mẫu mới hơn cái con hàng mẫu mới. Con này phải làm bài đặt này rất là mới. Số sư viết tắt anh kiểm tra, đọc anh kiểm tra nhé. FLRWG72 bên kia. FLRWG72 đúng chưa? FLRWG72 trong máy ốt của nó cũng có cái số đấy nhé. Rồi giới thiệu thì thôi nhanh gọn, hôm nay đang rất là bận.